Mến chào các bạn, mình là ngôi nhà mơ ước một. Ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Bài toán mà mình được đặt ra để giải quyết cho cái mẫu nhà này là với cái chiều rộng mặt tiền của cái lô đất gia chủ là rộng 5 m và cái chiều sâu là 20 m, mà gia chủ lại rất là yêu thích cái phong cách nhà truyền thống chữ L ở nông thôn. Thì như vậy là mình có thực hiện được cái mẫu nhà hành lang chữ L với cái chiều rộng mặt tiền là chỉ 5 m được hay không? Và trong video này mình sẽ chia sẻ đến mọi người cái mẫu nhà truyền thống ở nông thôn với cái chiều rộng mặt tiền là 5 m và cái chiều sâu là 20 m, được thiết kế là cái hành lang chữ L. Có thể nói mẫu nhà hành lang chữ L được rất nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng ở vùng quê nông thôn vì cái độ thông thoáng và lưu thông gió và ánh sáng, cũng giống như là cái tiện ích mà cái hành lang chữ L này mang lại. Chính vì vậy được rất nhiều bà con mình ưa chuộng cái mẫu nhà này để lựa chọn xây dựng. Và ngày hôm nay mình có dịp tiếp xúc và làm việc với gia chủ cũng yêu thích cái mẫu nhà hành lang chữ L, nhưng anh lại sở hữu một cái mảnh đất có cái chiều rộng mặt tiền là chỉ 5 m thôi, và anh rất là khao khát và mong muốn xây dựng cái mẫu nhà hành lang chữ L. Và ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cái mẫu nhà này đến mọi người tham khảo. Mình cũng xin lưu ý một phần là với những cái mẫu nhà hành lang chữ L thì cái chiều rộng mặt tiền nó khoảng từ 6,5 m trở lên đó, thì nó thiết kế là nó là đẹp nhất, và cái hành lang chữ L này nó phát huy hết cái tác dụng và cái vai trò sử dụng công năng của nó. Nhưng trong trường hợp cái nhà này chỉ chiều rộng mặt tiền chỉ 5 m thôi thì cái hành lang chữ L thiết kế được, nhưng mà nó vẫn chưa phát huy được hết cái vai trò sử dụng công năng đó nha các bạn. Và bây giờ xin mời các bạn cùng mình đi tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà này nha các bạn. Về cái chiều cao nền thì được thiết kế là 5 bậc 5 cấp, tổng chiều cao nền là 800. Vì mẫu nhà này được thiết kế và đặt để ở vùng quê nông thôn, chính vì vậy mà cái chiều cao nền này nó cao, giúp cho gia chủ yên tâm trong quá trình sử dụng, nhất là vào cái thời điểm mà nước nổi thì ngôi nhà mình nó không bị nước tràn vào, để tránh sai lệch về mặt phong thủy. Được thiết kế đầy đủ công năng cơ bản của một nhà cấp 4 bình thường. Cái phần sảnh phía trước là rộng 2 m, cái hành lang bên là rộng 1,2 m liên kết thành hình chữ L, một phòng khách kim phòng thờ, 2 phòng ngủ, khu vực bếp, phòng ăn và một nhà vệ sinh. Có thể nói là cái công năng của nó rất là đầy đủ cho một gia đình trẻ sử dụng. Cái hành lang chữ L bên là chỉ rộng 1,2 m thôi nha các bạn. Cái hành lang này nó giúp cho mình tiếp cận đến cái ngôi nhà và không cần phải thông qua cái cửa chính 4 cánh, và tiếp cận đến ngôi nhà này ở cái khu vực phòng bếp và phòng ăn ở phía sau luôn nha các bạn. Đây cũng chính là một cái điểm hay và một điểm rất là thú vị và cái mẫu nhà hành lang chữ L mang lại. Về cái phần vật liệu thì mình sẽ chọn cái gạch nền là 80 x 80 nha các bạn. Và thời điểm bây giờ mình cũng khuyên gia chủ là nên sử dụng cái gạch nền 80 x 80 vì nó rất là hợp thời đại, nó rất là đẹp và ẩn chứa bên trong đó rất là nhiều những cái công nghệ hiện đại. Phần cửa cái mẫu nhà này mình sẽ chọn toàn bộ cái cửa nhôm Sinfa màu trắng, giúp cho ngôi nhà này nó càng trở nên thanh mảnh hơn. Và hiện nay giá cửa nhôm Sinfa thì nó phải dao động khoảng hơn 2 triệu một mét vuông. Còn về cái phần trần thì sẽ được chọn là trần thạch cao vượt cấp hết toàn bộ khu vực công năng cho cái ngôi nhà này, giúp cho ngôi nhà này nó trở nên cứng cáp, sang trọng và mát mẻ hơn. Kèm theo đó cái tính linh động của trần thạch cao nó mang lại. Cái phần sảnh trước và cái hành lang bên đó, thì được đúc bê tông nha các bạn. Từ cái phần sảnh này trở ra phía sau là lợp tôn, xây thùng một mái. Mà mình cũng khuyên bà con mình khi mình xây nhà thì mình cũng nên xây thùng để giúp cho ngôi nhà mình nó trở nên cao ráo hơn và nó mạnh hơn. Kèm theo đó là giúp cho việc thuận lợi trong quá trình mà mình trang trí, tạo cái điểm nhấn cho ngôi nhà mình nó được nhiều hơn. Về phần màu sắc thì mình sẽ chọn cái màu nền đó chính là màu tím hoa cà, còn cái màu nhấn lúc này đó chính là cái màu trắng. Tuy nhiên về phần màu sắc thì mình cũng gợi ý như thế này. Nếu bà con mình không có yêu thích cái màu sắc này thì mình có thể lựa chọn là một cái màu sắc khác, mình tiến hành mình phối lại một cái màu sắc mình yêu thích, hoặc là cái màu sắc theo phong thủy thì nó cũng rất là đẹp và rất là hợp lý. Sau đây mình chia sẻ một phần bà con mình rất là quan tâm là về cái phần giá xây dựng của cái mẫu nhà này nó như thế nào, thì được chia ra làm hai phần. Phần thứ nhất là nhân công, thì hiện tại bây giờ nó dao động khoảng từ 1 triệu cho đến 1,2 triệu trở lên 1 mét vuông với cái mẫu nhà cấp 4 như thế này. Còn về hoàn thiện vật liệu và nhân công thì nó dao động khoảng từ 4 triệu trở lên.
Như vậy tổng cái diện tích xây dựng của mẫu nhà này là 100 m², thì mình tạm tính cho gia chủ là 4 triệu 1 m², thì hoàn thiện cái ngôi nhà này nó là 400 triệu. Tuy nhiên cái giá mình đưa ra thì chỉ mang tính chất tham khảo, nó còn tùy thuộc vào cái địa điểm mà mình xây dựng, phụ thuộc vào cái cách mình trang trí và sử dụng vật liệu mà cái giá thành này nó có thể tăng giảm nha các bạn. Vì sao mình chia sẻ phần này? Vì thời gian qua rất nhiều bà con mình quan tâm, gửi comment về hỏi mình cái phần giá và tại sao thì nó lại có một cái sự dao động, thì tùy thuộc vào cái địa điểm mà mình xây dựng. Nếu cái mẫu nhà này mình xây dựng ở khu vực phố thì giá nó khác, còn mình xây dựng ở khu vực nông thôn, nhân công nó rẻ thì cái giá nó khác nha các bạn. Về cái phần hành lang để đảm bảo an toàn trong quá trình lưu thông đi lại, thì mình sẽ làm một cái lan can sắt sơn tĩnh điện màu trắng. Và mình cũng khuyên bà con mình với những cái mẫu nhà hành lang chữ L thì mình nên làm cái lan can, vì lan can là một cái cấu kiện và tạo một cái điểm nhấn rất là đắt giá cho ngôi nhà mình. Kèm theo đó là nó giúp đảm bảo an toàn trong quá trình lưu thông đi lại. Bên cạnh đó nó giúp cho cái việc liên kết cái ngôi nhà mình nó được tốt hơn, giúp cho ngôi nhà mình nó có nhiều cái điểm nhấn hơn. Sau khi hoàn thành xong cái mẫu sản phẩm thiết kế này, mặc dù cái mặt tiền của nó rất là nhỏ, chỉ là 5 m thôi, nhưng mà hoàn thành cái sản phẩm này mình cũng thấy nó rất là dễ thương. Cái hiệu ứng nó rất là đẹp, đáp ứng hết cái nhu cầu sử dụng công năng của gia chủ. Kèm theo đó thì mấy cái màu sắc nó rất là hiện đại. Còn về cái giá thành thì nó cũng rất là hợp túi tiền với nhiều người. Có thể nói đây chính là một cái mẫu nhà mà mơ ước của rất là nhiều gia đình trẻ lựa chọn xây dựng. Cái điểm nhấn tiếp theo mà mình muốn đặt để cho cái ngôi nhà cấp 4 này là cái vách cánh gà phía bên tay phải các bạn. Và cái vách này sẽ được chọn là những cục lam bê tông nghệ thuật các bạn. Hiện nay thì cái xu hướng thiết kế những cái cục lam nghệ thuật này mọi người rất là ưa chuộng các bạn, và tạo nên một cái vách như thế này nó sẽ tạo nên một cái hiệu ứng rất là cao. Vì cái bóng đổ của cái vách lam nghệ thuật này nó rất là đẹp các bạn, và nó sẽ hướng cái ánh nhìn của mọi người thu hút rất là nhiều ở cái vách cánh gà này. Đây cũng chính là một cái điểm nhấn mà mình muốn đặt để cho cái mẫu nhà cấp 4 này. Về phần trang trí thì mình sẽ không có ốp gạch để trang trí nội ngoại thất cho cái nhà này, và sử dụng cái điểm nhấn bằng cái màu sơn. Chỉ cần mình khéo léo về cái phần màu sơn, phối cái màu sao cho nó hợp lý sẽ tạo nên một cái hiệu ứng rất là đẹp, chứ không cần phải sử dụng những cái vật liệu đắt tiền như là gạch đá, đá hoa cương, hoặc là gạch giả đá để ốp, phải không các bạn? Cái mẫu nhà này mình gửi tặng cho những cái gia chủ mà rất là yêu thích những cái mẫu nhà truyền thống ở nông thôn. Kèm theo đó là sẽ tư vấn cho mọi người về cái mẫu nhà hành lang chữ L nhỏ xinh với cái chiều rộng mặt tiền là chỉ 5 m. Mình vừa cùng các bạn trải qua tìm hiểu và phân tích một số điểm ở cái mẫu nhà cấp 4 hành lang chữ L ở nông thôn, và mình chia sẻ đến anh gia chủ cùng với mọi người tham khảo cái mẫu nhà này. Hy vọng thông qua cái video mà mình chia sẻ gửi đến mọi người thêm một cái phiên bản nữa của mẫu nhà hành lang chữ L nhỏ xinh, để mọi người có thêm một cái sự lựa chọn và sự tham khảo nữa trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Video của mình đến đây là xin kết thúc, và bây giờ xin nói là chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau. Nếu mọi người quan tâm về cái mẫu nhà này thì xin mạnh dạn để lại cái comment bên dưới thì mình sẽ tư vấn thêm cho mọi người. Vì trong khuôn khổ một cái video ngắn ngủi như thế này thì mình cũng chưa có thể trình bày hết và chưa có thể bộc bạch hết để mọi người có được một cái sự hình dung được trọn vẹn hơn. Mình xin chân thành cảm ơn rất nhiều. Và bây giờ xin mời các bạn cùng nhìn gặp thêm một lần nữa vẻ đẹp kiến trúc của cái mẫu nhà V nông thôn hành lang chữ L nhỏ xinh mà mình chia sẻ trong cái video này nhé.